Cuộc khủng hoảng ở Đông Âu tiếp tục có các diễn biến khó lường. Quân Nga rút lui, chuyên gia cảnh báo Kherson có thể hóa thành phố chết. Trong khi đó, theo Lugansk, nhiều công dân Mỹ, Mexico và Trung Á đang sát cánh cùng Nga ở Donbass. Quan chức thân Nga cho hay Ukraine tập trung hơn 5.000 lính đánh thuê Ba Lan ở Zaporizhia. Đáng chú ý, NHK đưa tin chiến binh tình nguyện Nhật đầu tiên thiệt mạng ở Ukraine. Ukraine thông báo các đơn vị phòng thủ và vũ khí Nga vẫn ở hữu ngạn sông Dnipro. Quan chức Mỹ, Ukraine dự đoán thời điểm Nga hoàn tất rút quân khỏi thành phố Kherson. Ở diễn biến khác, Mỹ lần đầu cung cấp cho Ukraine hệ thống phòng không Avenger cơ động cao. Israel hộ tống B-52 của Mỹ qua Vịnh Ba Tư, củng cố quan hệ khăng khít thách thức Iran. Giữa lúc căng thẳng Mỹ-Trung lên cao, các nhà lãnh đạo hai nước sẽ gặp nhau tại thượng đỉnh G20. ASEAN nhất trí kết nạp Đông Timor là thành viên. Một số tin tức đáng quan tâm khác, bão Nicole đổ bộ bờ đông của Florida mang theo mưa to gió lớn. Kỹ sư trưởng tiết lộ tiềm lực chiến đấu cơ tàng hình J-20 của Trung Quốc. Netflix công bố danh hài đầu tiên biểu diễn trực tiếp trên nền tảng. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, tình hình ở trào lửa Đông Âu tiếp tục có nhiều diễn biến khó lường khi Nga tuyên bố rút quân ở Kherson, một thành phố miền nam Ukraine. Chuyên gia còn cảnh báo Kherson sẽ ngập trong chất nổ, có thể hóa thành thành phố chết. Trong khi đó, ở chiến trường miền Đông, Nga đánh giá cao sự tham gia của các chiến binh nước ngoài, trong đó có cả công dân Mỹ, Mexico và các nước Trung Á, theo hãng tin Sputnik hôm 11 tháng 11 cho hay. Nhiều công dân của Mỹ, Mexico và các nước Trung Á hiện đang chiến đấu cho bên Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng vì họ không thờ ơ với số phận của Donbass. Hãng tin Sputnik hôm 11 tháng 11 dẫn lời cơ quan đối ngoại của Lugansk cho hay, nhiều chiến binh nước ngoài đã đứng lên bảo vệ các khu vực của Donbass, công dân của Abkhazia, Nam Ossetia, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Mexico, Mỹ, Serbia và các nước khác nằm trong số đó. Một phát ngôn viên của cơ quan đối ngoại Lugansk thông báo. Theo vị quan chức, các chiến binh nước ngoài đang sát cánh chiến đấu với các tình nguyện viên từ Donbass và nước Nga vì họ quan tâm tới số phận của Donbass. Giữa lúc ấy, theo một vị quan chức ở vùng Zaporizhia do Nga bổ nhiệm, Ukraine đã tập hợp lực lượng hàng ngàn lính đánh thuê Ba Lan. Ngoài ra còn có nhiều lính đánh thuê từ Georgia và các nhóm tội phạm cực đoan khác nhau, hãng Sputnik hôm 11 tháng 11 đưa tin. Chính quyền Kiev đã tập trung hơn 5.000 lính đánh thuê Ba Lan ở vùng Zaporizhia. Thông tin được ông Vladimir Rogov, thành viên của Hội đồng Chính quyền Zaporizhia, nói với hãng tin Sputnik hôm 11 tháng 11. Ukraine đã kêu gọi một lượng lớn lính đánh thuê trên chiến tuyến Zaporizhia. Theo ước tính của chúng tôi, số lính đánh thuê Ba Lan đã lên tới hơn 5.000, ông Rogov nói. Ngoài ra còn có nhiều lính đánh thuê từ Georgia và các nhóm tội phạm cực đoan khác nhau, vị quan chức nói thêm. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova, hồi đầu tháng 11 cho biết, phía Ukraine có hơn 8.000 lính đánh thuê từ hơn 60 quốc gia đã tham gia vào xung đột với Nga. Cũng nói về binh lính nước ngoài chiến đấu trong xung đột ở Ukraine, theo đài NHK hôm 11 tháng 11, Nhật Bản vừa ghi nhận trường hợp công dân nước này thiệt mạng ở quốc gia Đông Âu. Đài NHK hôm 11 tháng 11 cho hay, một công dân Nhật Bản được cho là chiến binh tình nguyện của lực lượng Ukraine đã thiệt mạng tại Ukraine. Các nguồn tin thân cận với chính phủ Nhật Bản nói rằng người đàn ông khoảng 20 tuổi tử vong ở Ukraine hôm 9 tháng 11. Tuy nhiên, các thông tin về địa điểm thiệt mạng hiện chưa được làm rõ. Theo nguồn tin, đây là công dân Nhật Bản đầu tiên thiệt mạng khi tham gia vào xung đột ở Ukraine. Đại sứ quán Nhật Bản tại Ukraine hiện đang liên lạc với gia đình người đàn ông trên. Chính phủ Nhật Bản đã yêu cầu chính phủ Ukraine xác minh báo cáo về trường hợp này. Theo NHK, chính phủ Nhật Bản đã đưa ra khuyến cáo công dân nước này sơ tán khỏi Ukraine. Đồng thời, Tokyo cũng kêu gọi người dân tránh đến Ukraine với bất kỳ lý do gì. Như chúng tôi đã đưa tin, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan hôm 10 tháng 11 cho biết đã có một số dấu hiệu cho thấy Nga thực sự rút quân ở Kherson. Tuy nhiên, theo hãng tin Ukrinform của Ukraine, các đơn vị phòng thủ và vũ khí Nga vẫn ở hữu ngạn sông Dnipro ở tỉnh Kherson.
Hãng tin Ukrinform hôm 10 tháng 11 dẫn lời quan chức Ukraine tuyên bố quân đội Nga đã rút một phần ở vùng Kherson, nhưng các đơn vị phòng thủ của họ vẫn ở hữu ngạn sông Dnipro. Ukraine khẳng định các lực lượng vũ trang Ukraine sẵn sàng cho bất kỳ hành động nguy hiểm nào của đối phương. Chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ hoạt động của đối phương ở vùng Kherson, cách họ thay đổi vị trí, chuẩn bị hành động gì và tại sao. Đối phương đang rút một phần vũ khí và thiết bị, thiết lập các tuyến phòng thủ ở tả ngạn sông Dnipro, nhưng quân đội Nga vẫn ở hữu ngạn sông với các đơn vị phòng thủ và vũ khí. Ukrinform dẫn lời Natalia Humeniuk, người đứng đầu trung tâm báo chí phối hợp của lực lượng phòng vệ miền Nam, cho biết trong cuộc họp báo. Nhắc về khả năng Nga lập bẫy, bà lưu ý rằng lực lượng phòng vệ Ukraine đã sẵn sàng đối phó với bất kỳ tình huống nào. Về thông tin phía Nga có thể đã cài chất nổ khắp thành phố Kherson khi rút lui, bà Humeniuk lưu ý đây đã trở thành một thực tế phổ biến được chứng minh ở nhiều vùng khác nhau. Chúng tôi đã sẵn sàng cho việc gỡ mìn và các công việc đã được tiến hành với người dân địa phương trong các vùng lãnh thổ được giải phóng. Chúng tôi nhận thấy điều đó cũng có thể xảy ra ở đây. Chúng tôi có mối liên hệ chặt chẽ với các lực lượng kháng chiến. Các thông tin về mối đe dọa cũng được thu thập. Chúng tôi đang cố bảo vệ tính mạng của người dân và binh lính, bà Humeniuk nhấn mạnh. Cũng trong hôm 10 tháng 11, một nhà phân tích đã chia sẻ với Reuters rằng các lực lượng Nga có thể đã cài chất nổ khắp thành phố Kherson khi rút quân. Ông Edward Anon, thành viên tại RUSI, một tổ chức tư vấn quốc phòng và an ninh châu Âu cho rằng việc Nga tuyên bố lui binh không hẳn là một cái bẫy được nước này giăng ra để phủ đầu Ukraine. Dù vậy, ông cảnh báo thêm, thành phố chiến lược có thể đã bị giăng đầy chất nổ. Cụ thể, ông Arnott nói, thành phố có thể chứa đầy các thiết bị nổ tự chế và sẽ mất một khoảng thời gian đáng kể để người Ukraine có thể dọn sạch các tuyến đường ra vào thành phố cũng như các tòa nhà. Vị chuyên gia cũng lưu ý thêm, việc Nga rút quân khỏi Kherson là một diễn biến rất quan trọng. Tuy nhiên, lực lượng này sẽ gặp nhiều khó khăn khi di chuyển hàng nghìn quân qua sông Dnipro do địa hình phức tạp. Trong khi đó, lực lượng Ukraine cũng đang tiến quân rất gần. Trước đó, vào ngày 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thông báo quân đội nước này sẽ rút khỏi bờ Tây sông Dnipro ở Kherson, đánh dấu bước ngoặt quan trọng của cuộc xung đột. Theo tướng chỉ huy lực lượng Nga ở Ukraine, ông Sergei Surovikin, việc thiết lập các tuyến phòng thủ dọc theo tả ngạn sông Dnipro là phương án chiến thuật tốt nhất trong hoàn cảnh hiện nay. Ông cũng trích dẫn thông tin tình báo cho thấy chính quyền Kiev đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công tên lửa lớn vào đập Kakhovkaya, cùng các đợt dội tên lửa và nã pháo bừa bãi vào thành phố Kherson. Vị chỉ huy cũng nhấn mạnh rằng quyết định rút quân sẽ cứu sống các quân nhân và giữ được sức chiến đấu của nhóm quân. Trong khi đó, Kiev vẫn cảnh giác trước việc Moscow tuyên bố rút quân. Một cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết Nga muốn biến Kherson thành một thành phố chết. Cũng nói về động thái rút quân nhiều tranh cãi của Nga ở Kherson, theo hai vị quan chức Mỹ và Ukraine, sẽ mất nhiều thời gian để lực lượng của Moscow rút hoàn toàn khỏi thành phố miền nam Ukraine. Đáng chú ý, theo tướng Mark Milley, hành động của Nga có thể sẽ mở ra cơ hội để khởi động các cuộc hòa đàm với nước hàng xóm. Hãng Sky News hôm 11 tháng 11 dẫn lời vị tướng hàng đầu của Mỹ, ông Mark Milley, cho rằng việc Nga rút khỏi Kherson là một cơ hội để khởi động các cuộc đàm phán hòa bình. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, ông Mark Milley, cho biết Moscow sẽ sử dụng việc rút lui để bố trí lại quân đội cho một cuộc tấn công có thể xảy ra vào mùa xuân. Tuy nhiên, ông nói thêm, đây cũng có thể là một cơ hội để đàm phán. Dẫu vậy, để các cuộc đàm phán gặt kết quả, cả Nga và Ukraine cần cùng công nhận rằng một chiến thắng quân sự có thể không đạt được qua các phương tiện quân sự và do đó cần tìm các phương tiện khác. Sky News dẫn lời tướng Milley nói thêm, theo vị tướng, Nga đã tập hợp từ 20.000 đến 30.000 quân ở Kherson và việc rút toàn bộ lực lượng có thể mất vài tuần. Đồng tình với nhận định trên, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine hôm 10 tháng 11 cũng cho rằng Nga sẽ mất ít nhất một tuần để rút quân khỏi thành phố Kherson. Theo Reuters dẫn lời vị quan chức, mùa đông sẽ làm chậm các diễn biến trên chiến trường. Điều này sẽ giúp hai bên có cơ hội tập hợp lực lượng. Trong một cuộc phỏng vấn ở Kiev, ông Oleksiy Reznikov cho biết Nga có khoảng 40.000 quân ở khu vực Kherson. Quân Nga vẫn còn trong thành phố, quanh thành phố và trên bờ Tây của sông Dnipro, ông nói thêm. Đáng chú ý, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine đã hạ thấp mối đe dọa về một cuộc tấn công hạt nhân của Nga ở Ukraine. Ông Reznikov còn bác bỏ viễn cảnh Moscow có thể cho nổ tung con đập Kakhovka sau khi rút quân.
Ông nói động thái đó sẽ gây ngập lụt các khu vực do Moscow kiểm soát và cũng cắt đứt khả năng tiếp cận nguồn nước ngọt đến Crimea. Vị quan chức dự đoán lực lượng Ukraine sẽ trở nên mạnh mẽ hơn khi được tăng cường bởi hàng ngàn binh sĩ do Anh huấn luyện. Giữa lúc chiến trường Đông Âu vẫn đỏ lửa, đài Al Jazeera hôm 10 tháng 11 cho biết Ukraine tiếp tục nhận được sự ủng hộ từ một nước Liên minh châu Âu. Cụ thể, Tây Ban Nha sẽ gửi thêm 2 hệ thống phòng không do Mỹ sản xuất cho Ukraine. Đài Al Jazeera hôm 10 tháng 11 dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha Margarita Robles cho biết nước này sẽ gửi thêm 2 hệ thống phòng không HARP do Mỹ sản xuất tới Ukraine. Tuần trước, Madrid đã gửi cho Kiev 4 hệ thống này. Hồi tháng 10, Ukraine đã yêu cầu các nước NATO hỗ trợ thêm để chống lại các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của Nga. Bộ trưởng Robles nói thêm, ngoài các hệ thống phóng tên lửa đất đối không, Tây Ban Nha sẽ gửi một khẩu đội 6 pháo hạng nhẹ và huấn luyện cho các đội lựu pháo của Ukraine. Theo vị quan chức, Tây Ban Nha đang hỗ trợ Ukraine vì nước này đang thực hiện quyền tự vệ. HARP là hệ thống tên lửa phòng không tầm trung do công ty Raytheon của Mỹ thiết kế và phát triển. Hệ thống thường được trang bị 4 đài radar, 6 bệ phóng và một số thành phần hỗ trợ khác. Ban đầu HARP được phát triển để tiêu diệt máy bay, sau đó nó được hoàn thiện để đánh chặn tên lửa. Phiên bản đầu tiên của hệ thống có tầm bắn 25 km và độ cao là 14 km. Sau khi hiện đại hóa thì phạm vi đánh chặn mục tiêu tối đa tăng lên 40 km với độ cao đánh chặn tối đa là 18 km. Trong khi đó, Mỹ tiếp tục được gọi tên là quốc gia đi đầu trong việc hỗ trợ vũ khí cho quốc gia Đông Âu. Theo NHK và Inside Defense, Washington hôm 10 tháng 11 thông báo gói hỗ trợ quân sự mới cho Kiev. Trong đó, lần đầu tiên Mỹ sẽ cung cấp hệ thống phòng không Avenger cho Ukraine. Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo sẽ cung cấp hệ thống phòng không Avenger và tên lửa đất đối không cho Ukraine. Đây là một phần trong gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 400 triệu đô la Mỹ của Washington dành cho Kiev. Theo Inside Defense, đây là lần đầu tiên Mỹ hỗ trợ Ukraine hệ thống Avenger. NHK trích dẫn gói hỗ trợ bao gồm hệ thống phòng không Avenger cơ động cao, tên lửa cho hệ thống phòng không HARP và đạn bổ sung cho hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS. Nga đang đẩy mạnh các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine. Moscow sử dụng tên lửa hành trình và máy bay không người lái, theo NHK. Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo với các cuộc không kích không dừng và dữ dội của Nga vào các cơ sở hạ tầng của Ukraine, việc bổ sung năng lực của hệ thống phòng không là rất quan trọng. Bộ này nói thêm, Mỹ đã cung cấp hơn 18,6 tỷ đô la hỗ trợ an ninh cho Ukraine kể từ khi nổ ra xung đột do Nga phát động hồi tháng 2. Avenger là tổ hợp phòng không tầm ngắn di động của quân đội Mỹ, được phát triển bởi Boeing Aerospace. Tổ hợp có trọng lượng 4,3 tấn. Avenger được thiết kế với khả năng cơ động cao, hỗ trợ cho các đơn vị mặt đất chống lại máy bay thấp, trực thăng, máy bay không người lái và tên lửa hành trình. Hệ thống cũng có thể hỗ trợ các xạ thủ một cách nhanh chóng và hiệu quả trong việc tìm diệt mục tiêu. Thưa quý vị, cuộc đàm phán xung quanh thỏa thuận hạt nhân Iran vẫn chưa đạt được kết quả khi các quốc gia không tìm được sự đồng thuận. Trong khi đó, một đối thủ chuyên kiếp của Iran là Israel đang ngày càng củng cố quan hệ với Mỹ. Trang tin Sputnik News ngày 10 tháng 11 cho biết Israel đã triển khai một cặp máy bay chiến đấu F-35 để hộ tống máy bay ném bom B-52 của Mỹ đi qua lãnh thổ Israel và rời khỏi Vịnh Ba Tư. Trong một tuyên bố, quân đội Israel cho biết chuyến bay cho thấy sự hợp tác ngày càng chặt chẽ với quân đội Mỹ, một yếu tố quan trọng trong chương trình an ninh quốc gia của Israel, góp phần duy trì sự ổn định và ngăn chặn các mối đe dọa trong khu vực. Trong hàng chục năm qua, Mỹ thường xuyên điều các máy bay ném bom B-52 ở Vịnh Ba Tư trong bối cảnh căng thẳng với các đối thủ trong khu vực như Iran. Căng thẳng giữa Tehran và Washington đã trở nên trầm trọng hơn trong tuần gần đây sau khi Cộng hòa Hồi giáo Iran cáo buộc Mỹ và chế độ Zionist gây ra tình trạng bất ổn ở nước này. Trong vài năm trở lại đây, căng thẳng giữa Mỹ và Iran vẫn luôn âm ỉ. Nó bắt đầu từ khi chính quyền cựu Tổng thống Trump rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran vào năm 2018. Từ đó đến nay, dù đã tổ chức nhiều cuộc đàm phán, nhưng Tehran và Washington vẫn chưa thống nhất được các điều kiện để nối lại thỏa thuận hạt nhân Iran. Một thỏa thuận đặt ra các giới hạn đối với chương trình năng lượng hạt nhân của Iran để loại bỏ các biện pháp trừng phạt từ Mỹ. Chính quyền Tehran gần đây đã yêu cầu loại bỏ quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo của Iran ra khỏi danh sách tổ chức cực đoan của Mỹ như một điều kiện để khôi phục thỏa thuận. Tuy nhiên, Tổng thống Biden đã không đồng ý. Xin được chuyển sang một số diễn biến đáng chú ý khác. Thưa quý vị,
các nhà lãnh đạo của Mỹ và Trung Quốc có những lập trường khác nhau về an ninh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, Đài Loan và xung đột Nga-Ukraine. Dẫu vậy, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vẫn chưa gặp mặt trực tiếp từ khi ông Biden bước vào Nhà Trắng. Tuy nhiên, theo đài NHK hôm 11 tháng 11, vừa có tín hiệu tích cực là hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ gặp nhau tại Hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, Indonesia. Cụ thể, Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ gặp nhau ngày 14 tháng 11, thảo luận về những nỗ lực để duy trì và làm sâu sắc hơn các đường dây liên lạc giữa Mỹ và Trung Quốc. Theo Warden trích thông báo của Nhà Trắng, hai nhà lãnh đạo còn bàn về cách quản lý cạnh tranh một cách có trách nhiệm và làm việc cùng nhau ở những lĩnh vực mà lợi ích của hai bên phù hợp, đặc biệt là về những thách thức xuyên quốc gia ảnh hưởng đến cộng đồng quốc tế. Trước đó, vào ngày 9 tháng 11, Tổng thống Mỹ cho biết mục tiêu của ông trong cuộc gặp với Chủ tịch Tập Cận Bình là hiểu sâu hơn về các ưu tiên và mối quan tâm của nhà lãnh đạo Trung Quốc. Chủ đề về đảo Đài Loan cũng được hai bên nhắc đến. Tổng thống Biden nói ông muốn xác định thế nào là lằn ranh đỏ của mỗi nước. Được biết, G20 là diễn đàn quốc tế chính thức dành cho các nguyên thủ và thống đốc ngân hàng trung ương đến từ 19 nền kinh tế hàng đầu thế giới và Liên minh châu Âu. Đáng chú ý, Nhà Trắng hôm 10 tháng 11 cho biết Mỹ sẽ thông báo cho đảo Đài Loan về kết quả cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, theo hãng tin Reuters đưa tin. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ ông Jake Sullivan nói với báo giới, mục đích của Mỹ là làm cho hòn đảo cảm thấy an tâm và thoải mái về sự hỗ trợ của Mỹ. Tôi tin tưởng rằng họ sẽ cảm thấy rất an tâm và thoải mái khi nhận được sự ủng hộ của Mỹ đối với hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan, cũng như cam kết của Mỹ đối với đạo luật quan hệ Đài Loan, Reuters dẫn lời ông Sullivan cho hay. Theo vị quan chức, một tín hiệu tích cực vừa qua là trong chuyến thăm tới Trung Quốc của Thủ tướng Đức Olaf Scholz, các nhà lãnh đạo đã nói về việc tránh sử dụng vũ khí hạt nhân. Các tuyên bố về vũ khí hạt nhân và Chủ tịch Tập Cận Bình đã nói về việc tránh sử dụng vũ khí hạt nhân hoặc mối đe dọa từ việc này ở mọi nơi trên thế giới. Trong bối cảnh này, chúng tôi ghi nhận đó là dấu hiệu tích cực. Mặt khác, chúng tôi tin rằng các nước trên thế giới cần hành động hơn nữa để kêu gọi Nga chấm dứt xung đột và rời khỏi Ukraine. Tổng thống Biden sẽ có cơ hội để thảo luận về vấn đề này trong cuộc gặp mặt với Chủ tịch Tập Cận Bình, Reuters dẫn lời ông Jake Sullivan nói. Thưa quý vị, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN hôm 11 tháng 11 đã bắt đầu hội nghị thượng đỉnh thường niên tại Campuchia. Trong một tuyên bố, khối cho biết đã nhất trí về nguyên tắc thừa nhận Đông Timor là thành viên thứ 11 của nhóm. Ngoài ra, Đông Timor cũng sẽ được trao quy chế quan sát viên tại các cuộc họp cấp cao của ASEAN. Khối cho biết sau khi các nhà lãnh đạo khu vực gặp nhau tại Phnom Penh để thảo luận về vấn đề này. Theo Trung tâm Truyền thông Phnom Penh, về vấn đề bạo lực leo thang và bế tắc chính trị ở Myanmar có thể sẽ thu hút sự quan tâm của hội nghị thượng đỉnh. Các thành viên ASEAN ngày càng thất vọng trước việc không thể khiến chính quyền quân sự của Myanmar tuân thủ kế hoạch hòa bình đã thỏa thuận. Vào tháng 4 năm 2021, Myanmar đã nhất trí với lộ trình đồng thuận 5 điểm, trong đó bao gồm chấm dứt bạo lực và đối thoại chính trị giữa các bên. Thủ tướng Campuchia Hun Sen hôm 11 tháng 11 đã phát biểu tại lễ khai mạc hội nghị thượng đỉnh. Ông kêu gọi các bên cảnh giác và cân nhắc kỹ lưỡng trong thời kỳ bất ổn kinh tế và địa chính trị. Được biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 12 tháng 11 sẽ tham gia một cuộc họp cùng với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng sẽ tham dự. Một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Thưa quý vị, hàng ngàn người Argentina hôm 10 tháng 11 đã xuống đường ở thủ đô Buenos Aires nhằm phản đối chính sách kinh tế của chính phủ và yêu cầu điều kiện sống tốt hơn. Sự kiện diễn ra giữa lúc quốc gia Nam Mỹ đối mặt với nhiều vấn đề kinh tế, theo hãng tin Reuters cho biết. Cuộc tuần hành được tổ chức bởi một nhóm các tổ chức xã hội và được lãnh đạo bởi Polo Obrero, một tổ chức xã hội liên kết với Đảng Công nhân. Những người biểu tình cho biết, với mức lương hiện tại, hàng ngàn gia đình không thể kiếm đủ 3 bữa ăn hàng ngày. Chúng tôi nhận thấy nhiều gia đình hiện nay đến các trung tâm cung cấp bữa ăn. Tại sao vậy? Bởi vì cách đây 2 hoặc 3 tháng, họ vẫn có thể kiếm đủ bữa ăn hàng ngày. Nhưng giờ họ gặp nhiều khó khăn hơn vì lạm phát gia tăng, còn tiền lương thì không hề nhích lên. Một người biểu tình bức xúc. Theo Reuters, người dân Argentina đang phải đối mặt với tỷ lệ lạm phát lên tới 100% trong năm nay. Quốc gia Nam Mỹ này có thể chứng kiến thời kỳ tăng giá cao nhất sau 30 năm.
Một thế kỷ trước, Argentina là một trong những quốc gia giàu có nhất thế giới. Nhưng trong những năm gần đây, Argentina đã trượt dài từ cuộc khủng hoảng kinh tế này đến cuộc khủng hoảng kinh tế khác, vật lộn để giữ lạm phát trong tầm kiểm soát. Thưa quý vị, vấn đề nhập cư đang là một trong những vấn đề khiến cho nhiều chính phủ ở châu Âu phải đau đầu, và vấn đề này cũng đang khiến cho chính phủ Pháp và Ý thêm bất đồng khi có khoảng 1.000 người di cư mắc kẹt ngoài khơi nước Ý. Theo Reuters, tổng cộng có 4 tàu chở khoảng 1.000 người di cư đã bị mắc kẹt ngoài khơi nước Ý. 3 chiếc trong số này đã được Ý tiếp nhận, trong khi tàu Ocean Viking vẫn chưa có phương án giải quyết. Theo đó, Pháp cho biết họ giải cứu con tàu còn lại bằng cách cho phép cập cảng Toulon. Được biết, trên tàu Ocean Viking có 234 người di cư được cứu ở Địa Trung Hải, trong đó có 57 trẻ em đã bị kẹt ngoài khơi nước Ý trong nhiều ngày qua. Trong thông báo ngày 10 tháng 11, Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin cho hay, ngoài những người không đủ điều kiện xin tị nạn sẽ bị trục xuất, Pháp sẽ tiếp nhận khoảng 1/3 số người trên tàu. Đức sẽ chịu trách nhiệm thêm 1/3 và số còn lại sẽ đến các quốc gia khác thuộc Liên minh châu Âu. Ông Darmanin cũng lên tiếng chỉ trích, cho rằng lệnh cấm của chính phủ Ý đối với con thuyền là sự ích kỷ một cách không thể hiểu nổi. Trong khi đó, chính phủ Ý đã đe dọa phạt tiền và cáo buộc các tàu từ thiện chở người di cư như một dịch vụ taxi, giúp cho những người này đi tìm một cuộc sống mới tốt hơn ở châu Âu. Được biết, nền chính trị Pháp đang nghiêng về phía cánh hữu và đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia là nhóm lớn thứ hai tại Hạ viện, khiến chính quyền Tổng thống Emmanuel Macron cũng đang chịu sức ép lớn về vấn đề nhập cư. Khi Mỹ vẫn còn đang quay cuồng với hậu quả từ bão Ian, một cơn bão khác đã tiếp tục đổ bộ quốc gia này. Reuters đưa tin bão Nicole đã đổ bộ vào bờ biển phía đông của Florida vào hôm 10 tháng 11, mang theo mưa to gió lớn. Khoảng 345.000 ngôi nhà và cơ sở kinh doanh đã bị mất điện khi cơn bão xuất hiện tại bờ nam của bãi biển Vero. Bão Nicole đổ bộ trong bối cảnh bang Florida vẫn đang quay cuồng với cơn bão Ian, vốn đã quét qua bờ vịnh của bang vào ngày 28 tháng 9. Theo Reuters, dù có sức mạnh không ngang ngửa bão Ian, nhưng bão Nicole vẫn là mối đe dọa đáng kể, đặc biệt sau khi bão Ian đã làm suy yếu các cơ sở hạ tầng địa phương. Theo cơ quan xử lý tình trạng khẩn cấp của bang Florida, bão Nicole sẽ ảnh hưởng đến gần như toàn bộ các vùng, kèm theo cảnh báo người dân không đi ra ngoài và không đến các khu vực chịu ảnh hưởng của bão. Cơ quan khí tượng Mỹ thông báo, cơn bão có sức gió tối đa lên đến 120 km/h, đồng thời bão có thể tiếp tục trì hoãn sứ mệnh Artemis 1. Liên quan đến cuộc chiến chống đại dịch ở Trung Quốc, Reuters hôm 11 tháng 11 dẫn lời chuyên gia cho biết Trung Quốc sẽ không nới lỏng mà sẽ tiếp tục cải thiện các biện pháp phòng ngừa COVID-19. Các biện pháp sẽ được đưa ra theo tình hình dịch bệnh và sự đột biến của virus. Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc hôm thứ Sáu dẫn lời nhà nghiên cứu Wang Liping nhận định Trung Quốc rất thận trọng trong mọi điều chỉnh. Ông là chuyên gia từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc. Trong cuộc họp đầu tiên kể từ khi được thành lập vào tháng trước, Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị Trung Quốc thông báo nước này không nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch, theo truyền thông Trung Quốc hôm 10 tháng 11 đưa tin. Theo Reuters, các nhà chức trách Trung Quốc hôm 11 tháng 11 đã tăng cường chốt chặn COVID-19 để ngăn chặn dịch bùng phát. Tại Bắc Kinh, các địa điểm du lịch hiện đã đóng cửa, hầu hết người dân được xét nghiệm COVID-19 mỗi ngày. Các nhà chức trách báo cáo 10.535 ca nhiễm mới trong nước vào ngày 10 tháng 11. Đây là con số cao nhất kể từ ngày 29 tháng 4, trong khi Bắc Kinh ghi nhận 118 trường hợp địa phương mới. Mức tăng số ca nhiễm ở Trung Quốc là khá khiêm tốn so với các quốc gia khác, nhưng có ý nghĩa quan trọng đối với Trung Quốc. Các thành phố là trung tâm kinh tế của nước này đang yêu cầu triển khai xét nghiệm COVID-19 thường xuyên hơn đối với người dân. Các biện pháp phong tỏa khu dân cư và thậm chí đóng cửa các quận trong một số trường hợp vẫn được áp dụng. Thưa quý vị, một trong những chiến đấu cơ bậc nhất của Trung Quốc là J-20 vừa được trưng bày lần đầu tiên tại sự kiện triển lãm hàng không quốc tế. Tại đây, kỹ sư trưởng của J-20 đã tiết lộ những khả năng vượt trội của chiến đấu cơ này. Hãng tin Reuters cho biết trong cuộc họp báo triển lãm hàng không quốc tế ngày 8 tháng 11 tại Chu Hải, kỹ sư trưởng của J-20, ông Zhang Wei cho biết loại máy bay chiến đấu tàng hình này sẽ có nhiều phiên bản nâng cấp hơn nữa để cải thiện năng lực của không quân Trung Quốc. 1 hoặc 2 tháng trước, phát ngôn viên của lực lượng không quân cho biết J-20 đã được triển khai trên khắp lãnh thổ Trung Quốc. Đó là sự thật. Hơn nữa, chúng tôi sẽ nâng cấp tiêm kích J-20 thêm nhiều phiên bản trong tương lai gần.
Tại sự kiện này, các máy bay chiến đấu J-20 cũng đã gây dấu ấn bằng những màn trình diễn vô cùng ấn tượng. Khả năng của máy bay chiến đấu là yếu tố quyết định để giành chiến thắng trong một trận không chiến. Với điều kiện vật chất như nhau, phi công có thể chủ động và đánh bại đối thủ nhờ ưu thế về liệu suất trang bị. Được biết, J-20 được xem là phương tiện chiến đấu tối tân nhất của không quân Trung Quốc. Thiết kế mảnh mai của thân và cánh giúp cho J-20 giảm lực cản, đồng thời sự linh hoạt của phần đuôi thẳng đứng mang lại khả năng cơ động vượt trội khi bay với vận tốc siêu âm. Một thông tin thú vị về khoa học vũ trụ, Reuters hôm 11 tháng 11 đã công bố hình ảnh các phi hành gia từ Cơ quan Vũ trụ châu Âu ESA tham gia huấn luyện ở đảo Lanzarote trước khi thực hiện các sứ mệnh không gian trong tương lai. Buổi huấn luyện là một phần của khóa đào tạo chuyên sâu về địa chất của ESA, mục tiêu nhằm kiểm tra các kỹ năng thực hành để trở thành nhà khoa học thực địa hiệu quả trong các nhiệm vụ khám phá hành tinh trên mặt trăng và sao Hỏa. Là một phi hành gia, chúng tôi phải ra ngoài đó, nhận biết đá, làm việc cùng với các nhà khoa học trên trái đất để xem chúng tôi cần lấy mẫu nào. Bởi vì nếu bạn lấy đúng mẫu đá, mặt trăng sẽ cho chúng ta biết về quá khứ. Một nhà địa chất hành tinh tên Pierre Anthony Tesson nói với Reuters. Chương trình đào tạo ở châu Âu bao gồm các buổi thực hành ở đảo Lanzarote, hẻm núi Blätterbeck của Ý, hoặc tại miệng núi lửa Nordlinger Ried ở Đức. Cơ quan Vũ trụ châu Âu đang hợp tác với chương trình Artemis của NASA nhằm mục đích đưa phụ nữ hoặc người da màu đầu tiên lên mặt trăng vào năm 2025. Thông tin được Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Quốc gia Hoa Kỳ cho biết. Netflix cho biết vào ngày 10 tháng 11 rằng diễn viên hài Chris Rock sẽ là nghệ sĩ đầu tiên biểu diễn trực tiếp trên nền tảng phát trực tuyến. Chương trình đặc biệt sẽ được phát toàn cầu vào đầu năm 2023. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có quá nhiều thông tin về show này. Netflix có kế hoạch sớm tung ra các tùy chọn phát trực tiếp, bắt đầu với các bộ phim dài tập và các chương trình hài đặc biệt. Buổi biểu diễn của Rock sẽ là chương trình đầu tiên mà Netflix công bố. Robbie Brown, Phó Chủ tịch Netflix thông báo, Chris Rock là một trong những giọng nói tiêu biểu và quan trọng trong thế hệ diễn viên hài của chúng ta ngày nay. Chúng tôi vô cùng vui mừng khi thông báo thế giới sẽ được trải nghiệm một sự kiện trực tiếp của Chris Rock. Đây cũng là sự kiện mang tính lịch sử của Netflix. Trước đó, người dẫn chương trình đã từng làm việc với Netflix vào năm 2018. Buổi biểu diễn đặc biệt của anh khi đó mang tên Tamburini. Show diễn mới này sẽ tiếp nối sự hợp tác của cả hai, mang đến một sự kiện hoàn toàn mới và có thể thu hút đông đảo sự chú ý của khán giả trên toàn thế giới. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.